Đoạn kết, em đẹp hơn ánh sao, tại sao Hàn Đình lại giấu giếm Kỳ Hàn khoản đầu tư của anh? Trong bộ phim Đình Đám Em Đẹp Hơn Ánh Sao, chuyện tình giữa Hàn Đình và Kỳ Hành đã chạm đến trái tim của vô số khán giả. Tuy nhiên, khi cốt truyện tiến triển, một sự thật đáng ngạc nhiên lộ ra, hóa ra Hàn Đình đã che giấu sự thật quan trọng rằng anh là nhà đầu tư của công ty Kỳ Hàn He Nhai. Tiết lộ gây sốc này không chỉ khiến khán giả bàng hoàng mà còn gây náo động cả chương trình. Hàn Đình, một doanh nhân có vẻ thành đạt, ẩn giấu một bí mật không rõ trong lòng. Anh không chỉ là chàng hoàng tử quyến rũ trong tâm trí Kỳ Hàn mà còn là động lực thúc đẩy vận mệnh sự nghiệp của Kỳ Hàn. Thân phận kép này, giống như thanh kiếm Damocles treo trên đầu, khiến Hàn Đình đau đầu, muốn bảo vệ lợi ích kinh doanh của mình đồng thời không muốn đánh mất niềm tin và tình yêu của Kỳ Hàn. Kỳ Hàn, nữ anh hùng tưởng chừng như yếu đuối nhưng thực ra rất mạnh mẽ này, đã gặp rất nhiều khó khăn trong vở kịch và thể hiện lòng dũng cảm và sự kiên trì đáng ngưỡng mộ. Cô không ngại khó khăn, kiên trì bất chấp khó khăn của gia đình Hàn, thể hiện sự kiên cường phi thường. Tuy nhiên, thời điểm cô biết được Hàn Đình đã che giấu sự thật, cô dường như bị giáng một cái tát vào mặt và rơi vào tình trạng nghi ngờ bản thân sâu sắc và khủng hoảng lòng tin. Lý do Hàn Đình che giấu sự thật chắc chắn là một trong những bí ẩn hấp dẫn nhất của bộ phim. Cuộc đấu tranh nội tâm của anh giống như một cuộc chiến không khói thuốc. Một mặt, anh thực sự yêu Kỳ Hàn và muốn bảo vệ cô khỏi bị tổn hại. Mặt khác, anh phải cân nhắc kế hoạch kinh doanh và lợi ích gia đình của mình. Mâu thuẫn này giống như một nút thắt không bao giờ có thể giải quyết được, khiến anh bị giằng xé giữa tình yêu và sự nghiệp. Theo diễn biến của cốt truyện, khán giả dần thấy được phản ứng dây chuyền của sự che giấu này. Nó không chỉ ảnh hưởng đến mối quan hệ giữa Hàn Đình và Kỳ Hàn mà còn khuấy động những thay đổi trong toàn bộ giới kinh doanh. Hàn Đình mỗi một động tác đều cẩn thận, sợ rằng nếu không cẩn thận sẽ thua cả ván cờ. Cảm giác căng thẳng này được truyền tải đến từng khán giả qua màn hình, khiến mọi người không khỏi đổ mồ hôi hột cho anh. Phản ứng của Kỳ Hàn sau khi biết sự thật đã chạm đến trái tim của vô số người xem. Cảm giác bị lừa dối và lợi dụng của cô giống như một con dao sắc bén, đâm sâu vào trái tim mọi người. Từ một cô gái chỉ đơn thuần tin tưởng vào tình yêu đến bỗng nhiên phát hiện ra mình có thể chỉ là con tốt trong một kế hoạch kinh doanh. Khoảng cách quá lớn này khiến người ta cảm thấy tiếc cho cô. Bộ phim khéo léo thể hiện mối quan hệ phức tạp giữa tình yêu và sự nghiệp trong xã hội hiện đại, thông qua câu chuyện của Hàn Đình và Kỳ Hàn. Đó không chỉ là một câu chuyện tình yêu đơn thuần mà còn là tấm gương phản chiếu những tình huống khó xử, những lựa chọn mà nhiều bạn trẻ trong xã hội ngày nay phải đối mặt. Làm thế nào để cân bằng cuộc sống tình yêu đồng thời theo đuổi thành công trong sự nghiệp đã trở thành bài toán khó đối với nhiều người. Hoàn cảnh của Hàn Đình chắc chắn là sự miêu tả chân thực của nhiều người ở nơi làm việc. Mọi quyết định của anh ta đều giống như đi trên dây, nếu không cẩn thận, anh ta có thể bị trượt chân và ngã. Loại áp lực này không chỉ đến từ những thử thách trong sự nghiệp mà còn đến từ nỗi đau nội tâm. Về mặt đạo đức, anh ta liên tục cân nhắc sự đánh đổi giữa sự trung thực và lợi nhuận, một cuộc đấu tranh phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan về mặt đạo đức mà nhiều người trong xã hội hiện đại phải đối mặt. Kinh nghiệm của Kỳ Hàn cho thấy tầm quan trọng của niềm tin trong mối quan hệ giữa các cá nhân. Khi cô phát hiện ra người mình tin tưởng đã che giấu một sự thật quan trọng như vậy, cảm giác bị phản bội như một tia sét từ trời xanh. Đây không chỉ là đòn giáng mạnh vào tình cảm cá nhân mà còn là đòn nặng nề cho sự nghiệp của cô. Cô phải xem xét lại tất cả thành tích của mình và suy nghĩ xem liệu đây có phải là kết quả do sự sắp đặt của Hàn Đình hay không. Khi cốt truyện tiến triển, khán giả đã thấy được nỗ lực sửa đổi của Hàn Đình. Anh đã nhiều lần muốn tỏ tình nhưng lại luôn do dự ở những thời điểm quan trọng. Trạng thái ngại nói này khiến mọi người đổ mồ hôi hột vì anh. Bất cứ khi nào anh lấy hết can đảm để nói ra sự thật, nhiều tai nạn khác nhau sẽ luôn xảy ra, như thể số phận đang đùa giỡn với anh. Đồng thời, Kỳ Hành cũng đang trải qua quá trình trưởng thành của bản thân. Từ cú sốc,
thất vọng ban đầu cho đến suy nghĩ bình tĩnh sau này, cô đã cho thấy sự trưởng thành và trí tuệ phi thường. Cô bắt đầu xem xét lại mối quan hệ của mình với Hàn Đình và suy nghĩ xem điều gì thực sự quan trọng. Quá trình phát triển này cho phép khán giả nhìn thấy hình ảnh nhân vật ba chiều và chân thực. Vở kịch còn khéo léo dựng lên hàng loạt tình tiết phụ nhằm làm nổi bật hơn nữa những mâu thuẫn, xung đột trong cốt truyện chính. Thái độ của các thành viên khác trong gia đình Han và phản ứng của đồng nghiệp và bạn bè của Kỳ Hàn đã tạo thêm nhiều biến số cho tình huống phức tạp này. Việc mô tả đặc điểm của những chi tiết này làm cho toàn bộ câu chuyện trở nên phong phú hơn và giúp khán giả hiểu và suy nghĩ về vấn đề này từ nhiều góc độ. Khi sự thật dần lộ diện, mối quan hệ giữa Hàn Đình và Kỳ Hàn hết lần này đến lần khác trải qua thử thách, mỗi cuộc cãi vã, hòa giải của họ đều giống như dạy cho khán giả một bài học cuộc sống sống động. Đây không chỉ là về tình yêu mà còn là về sự chính trực, về sự lựa chọn và về cách kiên trì với chính mình trong thực tế phức tạp. Trong quá trình này, hình ảnh của Hàn Đình không ngừng được làm phong phú và có tính ba chiều. Từ hình ảnh ban đầu là một doanh nhân thành đạt, đến sự tổn thương sau này bộc lộ, đến quyết tâm bù đắp lỗi lầm cuối cùng, sự thay đổi và trưởng thành trong tính cách này của anh đã thay đổi đánh giá của khán giả về anh từ tốt đơn giản thành xấu phức tạp hơn và hiểu biết sâu sắc. Tương tự, hình ảnh của Kỳ Hàn cũng được thăng hoa trong quá trình này. Cô không còn là một nạn nhân đơn thuần mà là một người mạnh mẽ, có thể suy nghĩ độc lập và có dũng khí đối mặt với hiện thực. Sự bình tĩnh và lý trí mà cô thể hiện khi đối mặt với sự thật cũng như những hành động sau đó đều thể hiện sự quyến rũ và trí tuệ của một người phụ nữ trưởng thành. Cái kết của bộ phim này không chỉ là chương cuối cùng trong câu chuyện của Hàn Đình và Kỳ Hàn mà còn để lại cho khán giả những không gian suy nghĩ sâu sắc. Nó đặt ra một câu hỏi đáng suy ngẫm cho mọi người, chúng ta nên cân nhắc thế nào để cân bằng giữa tình yêu và sự nghiệp? Chúng ta có nên chọn trung thực và có nguy cơ mất tất cả? Hay chúng ta nên tiếp tục giấu nó và giữ sự ổn định trước mặt? Không có câu trả lời chuẩn mực cho câu hỏi này, nhưng đó là một lựa chọn trong cuộc sống mà ai cũng có thể phải đối mặt. Nhìn ở góc độ rộng hơn, Em đẹp hơn ánh sao không chỉ là một bộ phim tình cảm mà nó giống như một tấm gương phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan mà nhiều bạn trẻ trong xã hội đương đại phải đối mặt. Trong thời đại cạnh tranh khốc liệt này, làm thế nào để theo đuổi thành công trong sự nghiệp mà không đánh mất chính mình? Làm thế nào để duy trì sự chân thành trong các mối quan hệ phức tạp giữa các cá nhân là những câu hỏi đáng để mỗi chúng ta phải suy nghĩ sâu sắc. Kinh nghiệm của Hàn Đình cho chúng ta biết rằng ngay cả những người thành công nhất cũng có thể đánh mất chính mình vào một lúc nào đó. Câu chuyện của Kỳ Hàn cho thấy ngay cả khi gặp phải thất bại, chỉ cần bạn giữ được nội lực và sự tỉnh táo, bạn luôn có thể tìm ra con đường riêng cho mình. Sự phức tạp của bản chất con người và bản chất đa diện của cuộc sống là điều khiến bộ phim này trở nên hấp dẫn. Điều đáng nói là bộ phim này không đưa ra một kết luận đúng sai đơn giản. Ngược lại, nó cho phép khán giả tự suy nghĩ và đánh giá bằng cách thể hiện sự đấu tranh nội tâm và sự trưởng thành của các nhân vật. Cái kết mở này không chỉ làm tăng tính hiện thực của cốt truyện mà còn để lại nhiều không gian cho trí tưởng tượng và thảo luận của khán giả. Ba cặp đôi trong vở kịch cuối cùng cũng có được hạnh phúc cho riêng mình sau khi trải qua nhiều thử thách khác nhau. Lulinchia và Tu Selmeng, đôi kẻ thù hạnh phúc cuối cùng cũng nhận ra tình cảm của nhau và đến với nhau sau khi trải qua hàng loạt câu chuyện nực cười. Nữ thần hoàng gia Lily và chàng trai khoa học kỹ thuật Su Chư Châu đã vượt qua sự khác biệt về thân phận và tính cách, dũng cảm theo đuổi tiếng nói nội tâm của mình và cuối cùng mở ra mùa xuân tình yêu. Hai nhân vật nam nữ chính Hàn Đình và Kỳ Hàn sau khi trải qua những thăng trầm trong sự nghiệp và thăng trầm về tình cảm lại càng trân trọng nhau hơn và tình yêu của họ càng trở nên bền chặt hơn. Ngoài cốt truyện tuyệt vời, điều đáng ngạc nhiên nhất của You Are Mortal Starlight là 5 chương phụ được ra mắt ở cuối bộ truyện. 5 nhân vật phụ này lấy thời gian làm lời thoại, ghi lại hành trình cuộc đời của Hàn Đình và Kỳ Hàn từ lúc mới cưới cho đến khi già đi cùng nhau.
mỗi giai đoạn đều đầy ngọt ngào và cảm động. Năm đầu tiên sau khi kết hôn, giống như bao cặp đôi đắm chìm trong niềm vui tân hôn, họ ngọt ngào, đằm thắm khiến người khác phải ghen tị. 4 năm sau, Kỳ Hành mang thai, Hàn Đình hết sức chăm sóc cô. Họ cùng nhau mong chờ một cuộc sống hạnh phúc trong tương lai và mong chờ sự xuất hiện của một cuộc sống mới. 7 năm sau, con trai Hàn Thần của họ tròn 3 tuổi, cuộc sống của gia đình ba người bình thường và hạnh phúc, tràn đầy ấm áp và vui vẻ. Thời gian trôi qua, chớp mắt Hàn Thần đã trưởng thành, họ đã chào đón đứa con thứ hai, cuộc sống của gia đình 4 người lại càng hạnh phúc hơn, những đứa trẻ đều ngoan ngoãn, dễ thương, hai vợ chồng cũng yêu thương nhau không kém. Bao giờ hết, đây có lẽ là cái nhìn đẹp nhất của tình yêu. Và khi thời gian trôi qua nhiều thập kỷ sau, cả Hàn Đình và Kỳ Hàn đều đã bạc tuổi nhưng tình yêu của họ vẫn trường tồn như ngày nào. Mặc dù 5 phần bổ sung này chỉ kéo dài vài phút, nhưng chúng đã cô đọng lại tình yêu và tình bạn lâu dài giữa Hàn Đình và Kỳ Hàn. Họ cùng nhau trải qua những thăng trầm của cuộc sống nhưng vẫn luôn yêu thương và ủng hộ nhau. Mối quan hệ chân thành này cũng khiến khán giả trước màn ảnh cảm động. Có lẽ, đây là hình dáng đẹp nhất của tình yêu, từ những năm tháng xanh tươi cho đến những sợi tóc bạc, luôn ở bên nhau không bao giờ rời xa. Như Hàn Đình đã nói trong vở kịch, để đánh giá một mối quan hệ, chỉ có thể đưa ra phán xét cuối cùng khi nhìn lại. Hàn Đình và Kỳ Hàn đã dùng cuộc sống của mình để diễn giải một cách hoàn hảo ý nghĩa thực sự của tình yêu. Em đẹp hơn ánh sao, thỏa mãn sự khao khát về một tình yêu đẹp của khán giả bằng một cái kết đầy hy vọng và ấm áp. Nó cho chúng ta biết rằng dù cuộc sống có nhiều thử thách, khó khăn nhưng chỉ cần trong tim có tình yêu thương thì chúng ta sẽ vượt qua được mọi khó khăn và tìm được hạnh phúc cho riêng mình. Cuối cùng, em đẹp hơn vì sao? Soi sáng cho chúng ta rằng dù trong tình yêu hay sự nghiệp thì sự trung thực và tin tưởng là nền tảng không thể thiếu. Cho dù sự cám dỗ hay áp lực có lớn đến đâu thì việc duy trì sự chân thành bên trong và tôn trọng cảm xúc của người khác chính là chìa khóa để duy trì một mối quan hệ lâu dài. Đồng thời, bộ phim này cũng nhắc nhở chúng ta rằng khi đứng trước những lựa chọn phức tạp trong cuộc sống, chúng ta cần có dũng khí đối mặt với sự thật, trí tuệ để lựa chọn và sức mạnh để gánh chịu hậu quả. Nhìn chung, Em đẹp hơn ánh sao không chỉ mang đến cho khán giả câu chuyện tình yêu thăng trầm qua câu chuyện của Hàn Đình và Kỳ Hàn mà còn khám phá sâu sắc mối quan hệ phức tạp giữa cá nhân, sự nghiệp và các mối quan hệ trong xã hội hiện đại. Nó cho phép chúng ta thấy rằng không có đúng hay sai tuyệt đối trong cuộc sống. Điều quan trọng là luôn chân thành và can đảm khi gặp khó khăn, đồng thời tiếp tục phát triển và hoàn thiện trong quá trình đó. Đây có lẽ là thông điệp quan trọng nhất mà chương trình muốn truyền tải và tại sao nó lại gây được tiếng vang rộng rãi đến vậy.